Xin mến chào quý cô chú, anh chị và các bạn. Ừm, Ngày hôm qua đó, ngày hôm qua mình trong cái luồng chat, trong quá trình mình có nói chuyện với các anh chị về cái vấn đề là cái vấn đề là hồ sơ các anh chị, hồ sơ của các bé mồ côi hay gì đó, thì các anh chị nói rằng là ngày mai nay rồi sẽ biết tay. Rồi có nhiều anh chị giới thiệu là có cái kênh bạn ở bên Nhật gì đó đã cũng nói về vấn đề này, trông có vẻ là rất là chắc chắn vậy đó. Thì Phát Huy thực sự là nghĩ rằng là nó không có liên quan gì tới nhiều đâu, tại ngày mai đây là cái gì mà phải biết. Ngày mai đây là sáng tỏ sự việc thì mới vào, theo như lời giới thiệu của một khán giả trên cái luồng chat ngày hôm qua, thì Phát Huy mới cái vào cái kênh của cái bạn đó, YouTuber đó. Thì mình thấy má ơi luôn, trông có vẻ là đúng cái xì như thiệt rồi các anh chị, nó phán như rành luôn. Và bắt đầu mình mới thấy hơi nghi ngờ, mình mới đi xem rất nhiều kênh, thì những kênh mà đang đứng về bồng lai viên, thiền am, thì họ nói chắc chắn ngày mai này là tòa án sẽ xét xử. Và nói như thiệt các anh chị, mình có nguồn tin được biết rằng là rất là vui mừng các anh chị ơi. Mình lặp lại nguyên văn nha các anh chị. Mình rất là vui mừng các anh chị ơi. Nên mình lên thông báo liền cho các anh chị ơi. Thứ nhất là các bé đã có, nó có 3 phút thôi, 3 phút mấy các bé đã có giấy chứng nhận của Bộ Thương binh Lao động rồi các anh chị. À, rồi rồi cái thứ hai là gì? Ngày mai này một cái nữa là nói là ngày mai này tòa án sẽ xét xử. Ngày 13 tháng 1 á, tòa án nhân dân sẽ xét xử vụ các cái gì 50 người vào tỉnh thất Bồng Lai để xét xử vụ án này. Ô, mình kiểu sao mà linh linh địa địa dữ vậy các anh chị. Và đương nhiên cái tin này sẽ rất có nhiều người vô comment, quá trời người comment rất là mừng vui các anh chị. Phát Huy thấy giật mình, kiểu ủa sao kỳ vậy, lạ quá. Về một nguyên tắc các anh chị, tại Phát Huy là à, có những người bạn luật sư rất thân, và và cũng là luật sư, cũng là người bạn, cũng là người đại diện pháp luật cho công ty của Phát Huy đó. Và còn những người bạn khác nữa trong cơ hội luật sư của thành phố các anh chị, thì mới hỏi ra, thì mới với kiểu sao cái vụ này sao nghe lạ với ta, chưa thấy mà có cái vụ mà nói một cái kêu công an đang gì đang thu thập chứng cứ. Mình đếm tới đây cũng ok. Thì cũng được, nhưng mà làm việc đó đùng một phát một cái, nếu mà về công an không thì làm sao mà tố tụng được các anh chị, tòa án đâu ra quyết định được, phải có viện kiểm soát, phải qua viện kiểm soát, rồi từ viện kiểm soát có quyết định là đưa ra, có khởi tố, truy tố tội danh đó không, từ qua cái việc điều tra của công an. Xong rồi mới tới ông viện kiểm soát ra quyết định, từ lúc ra quyết định rồi lúc đó ra quyết định á, thì lúc đó tòa án mới đúng xì như cầm cái quyết định đó, bắt đầu là mở phiên tòa. Thế đâu có phải như vậy. Thì rồi chào Phương Lê mình cứ ủa sao mà cái vụ gì mà xử nó cũng chậm, và cái vụ này sao mà nhanh dữ, ngày mai này có xử phiên tòa rồi ta. Và nói theo cái bạn YouTuber đó thì nói là như đinh đóng cột luôn các anh chị, và rất là mừng vui. Mà trong khi đó là rất nhiều anh chị, rất nhiều người, tao nói rất nhiều người lại nghe theo và rất đồng ý. Vì cái này dường như là muốn tránh, vì đã khá lâu, tính là từ tháng 10 cho tới tháng 1 là gần 3 tháng rồi.
cái sự việc nó xảy ra tại chỗ Thiền Am. Và nhất là những người mà yêu mến Tiền Thất Online thì đương nhiên việc này cần phải xử gấp với các anh chị, để cho gọi là gì, giống như là đây là cái đòn dằn mặt cho những đứa nào mà dám đụng tới Bồng Lai Viên hay gọi là Thiền Am. Mà nếu như vậy thì thì ai, vì vậy cho nên cái lượng mà comment và cái lượng mừng vui nó quá nhiều các anh chị. Nhưng mà hầu như là các anh chị chỉ có mà cái người mà nói không có bất cứ một bằng chứng nào hết các anh chị không có một bằng chứng nào hết, không có bằng chứng nào hết các anh chị. Mình nói giật mình, ngay cả cái việc mà mình có tin vui, mình có tin vui là từ là đã biết là các bé đã có giấy xác nhận là trẻ mồ côi từ thương binh xã hội, từ cơ quan thương binh xã hội. Chỉ nói vậy thôi chứ mình tìm không thấy một cái tờ giấy, ngay cả tờ giấy đó là tờ giấy lộn cũng không thấy nữa. Vậy mà lên công bố luôn các anh chị. Mình thấy là hơi bị cay rồi đó. Rồi lại xác định luôn ngày mai này. Nếu thật ngày mai là theo như các anh chị nói, thì ngày mai này, nếu thật ngày mai này là đúng cái ngày mà bên liên quan tới cái vụ mà bên một số người lao vô Tỉnh Thất Online rồi lại xét xử, gọi là gì quấy rối đó. Thì nếu mà có thì cũng chỉ là ngày mai là công bố điều tra thôi các anh chị chứ không có tòa án nào xét xử ở đây hết. Có thể là một công bố điều tra để bắt đầu là công bố điều tra đó. Từ công bố việc điều tra đó mới bắt đầu là có cái quyết định là giam giữ hay không giam giữ đó, luật hình sự hay không hình sự đó. Việc này nó liên quan tới là như thế nào, rồi tất cả các yếu tố mà nghi ngờ mà rồi các anh chị đưa lên, nào là tiền bạc mất hay không, hay là có ai đủ yếu tố để mà quyết định hình sự đối với mà việc gây thương tích đối với Nhị Nguyên hay không đó, ABCD gì hết. Thì ngày mai nếu mà có đúng, nếu có thể thì ngày mai nay chỉ mới có cái việc mà công bố bên điều tra thôi. Còn việc quyết định liên quan tới luật tố tụng là anh chị biết thực hiện qua các yếu tố này, phải bắt đầu có cái bắt giữ, tạm giữ, gọi là tạm giữ bao nhiêu tháng đó đối với các cái tội liên quan tới hình sự, tạm giữ bao nhiêu tháng, 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng hay là gì đó, thì mới bắt đầu điều tra. Rồi mới đầu điều tra xong rồi bắt đầu bên điều tra mới có một quyết định là tôi điều tra trong này một đống tội hay là ABCD gì đó, xong rồi đưa qua viện kiểm soát. Viện kiểm soát sẽ có một thời gian để đưa ra cái quyết định là truy tố hay không truy tố. Nếu có truy tố thì mới bắt đầu tòa án mới có hiệu lực và bắt đầu quyết định ngày để mà ra tòa. Đó là quy trình tố tụng. Nếu các anh chị đọc luật thì các anh chị có thể vào luật hình sự mà năm 2015 gọi là để sửa đổi rồi, các anh chị có thể vào. Tại vì mình có nhiều những người bạn của mình cũng là những người luật sư, cũng nằm trong đoàn luật sư của thành phố Hồ Chí Minh đó, thì mình có tham khảo thì mình cũng biết nó vậy. Còn nếu anh chị mà biết rõ hơn nữa, muốn biết rõ hơn nữa thì anh chị cũng có thể vào kênh luật sư Quốc Vũ, ảnh cũng có làm một cái video nói rõ về vấn đề luật tố tụng hình sự như thế nào, 3 cái bước quy trình cũng có rất rõ đó. Thì mới thấy. Còn cái việc mà điều tra bắt đầu là bắt giữ ai rồi đó, rồi bắt đầu là sẽ có bao nhiêu, rồi nó phát sinh tội như thế nào, tội A, tội B, tội C gì đó, thì cái tội đó nó có thể xét xử dưới cái lượt đó hay không. Rồi hoặc khi mà quan tòa thấy là bên viện kiểm soát đưa ra nhiều quá, nhiều cái kiểu tội, định tội lắm, thì ví dụ như định tội này nó cần yếu tố gì thì có thể là tòa sẽ tách cái quá trình cái tội đó ra thành một cái buổi xét xử khác. Thì tùy theo vấn đề thì vậy cho nên là cái việc ngày mai nghe các anh chị, theo Phát Huy nghe từ những người luật sư, những người bạn của mình,
thì nếu có ngày mai, nếu thực sự là có, thì không phải là tòa án xét xử, nhưng mà có thể là công bố cái vấn đề điều tra vừa rồi, trong thời gian vừa rồi ha các anh chị, và bắt đầu có thể là tiến hành vấn đề tố tụng hình sự nếu có dấu hiệu tội phạm ha. Còn nếu mà không có thì ở mức độ chẳng hạn như là dân sự đó, thì tội đó nó như thế nào thì tùy theo cái mức độ đó, thì ngày mai công an sẽ quyết định là có liên quan tới vấn đề hình sự hay không. Nếu hình sự thì sẽ bắt, nó sẽ có lệnh tạm giữ đối với các đối tượng liên quan tới vấn đề hình sự ha các anh chị. Đó là mình biết được là từ những người bạn mình. Còn có thể là các anh chị có thể thẳng lên kênh Luật sư Quốc Vũ, phát huy thấy thông tin nó cũng tương đồng với nhau, là có nghĩa là ngày mai nay cũng không phải là theo anh Vũ nói, thì ngày mai nay cũng không phải là ngày mà tòa án xét xử nha các anh chị. Đó. Cảm ơn Mimi ạ. Nên anh chị lưu ý, vậy cho nên là chúng ta các anh chị, những anh chị nào mà thật sự là mình biết có rất nhiều anh chị muốn là phải ngày mai phải là tòa án cơ, nhưng mà rõ ràng mình chỉ muốn, đó là ước muốn của mọi người thôi, chứ cái việc mà đâu phải định tội một con người nó dễ đến mức mà muốn là có được đâu các anh chị ha. Dù đó là bên nào ha, dù những người mà đến quậy phá Tỉnh Thất Bồng Lai đó là ai, hoặc là có hay không việc đến quậy phá Tỉnh Thất Bồng Lai gây ra thương tích đó. Rồi trong quá trình này, trong cơ quan điều tra này thì sẽ phát sinh những vụ việc gì có liên quan đến người nào đó, thì phải cái khung định đâu phải là định tội một người nó dễ lắm đâu, không có đâu các anh chị. Nếu mình thấy sơ bộ đó, nếu mà từ khi một người bị cơ quan điều tra có lệnh bắt giam để mà điều tra, cho tới khi bước ra tòa ít nhất là mình thấy là 3 tháng các anh chị, ít nhất là. Mà còn hiện tại bây giờ chưa có ai bắt giam, chưa có cái gì hết, mà chưa có cái thông báo gì để bắt đầu tiến hành điều tra mà ha, mới thu thập thôi đó, thì không thể nào mà khởi tố phải có ra quyết định bắt tạm giam để điều tra nữa các anh chị đó, nếu mà liên quan tới vấn đề hình sự. Còn mà vấn đề dân sự thì có kiện tụng dân sự thì chỉ có kiện qua kiện lại thôi. Nếu mà kiện tụng dân sự thì ra tới tòa thì đúng rồi đó, kiện tụng dân sự thì nó khác. Còn nếu mà liên quan cái này, tại nó liên quan tới hình sự, đập phá gây thương tích, làm bất ổn gì đó, theo mà những gì mà anh chị đang nói. Còn mình không biết là có hay không thì đó là việc của công an điều tra đó. Thì họ điều tra xong mà họ thấy có dấu hiệu tội phạm thì đương nhiên họ sẽ bắt đầu ứng dụng việc là làm cái việc mà đúng cơ quan chức năng điều tra họ làm. Còn bây giờ đang có dấu hiệu đó thôi các anh chị ha. Cho nên ngày mai là mới có công bố thôi. Nhưng mà bởi vì chắc là ước muốn quá, sự ước muốn là muốn cho ai đó phải sợ, là ai đó phải e dè, thì nói là có nhiều thông tin đưa như vậy. Thực sự đưa vậy là gọi là, thứ nhất là thiếu hiểu biết, thứ hai là gọi là gì, thông tin không đúng nha các anh chị. Mà đưa thông tin không đúng thì rất dễ làm mà gọi là có vấn đề. Mà nếu đưa như vậy mà nếu mà bên điều tra họ thấy rằng là khi anh đưa ra như vậy đó, dễ bị ảnh hưởng đến vấn đề trong quá trình họ điều tra đó, gây áp lực cho bên điều tra, thì bất công mình lại vướng cái tội đó các anh chị ha. Không phải đùa đâu. Những người nào đưa thông tin không đúng sự thật muốn mệt đó các anh chị. Thì bây giờ anh chị nói là ngày mai tòa án có rồi, vậy rồi cái lỡ mà người ta lên kêu ủa ngày mai không có, vậy bắt đầu là cộng đồng mạng hay là người dân ồ lên, làm lên tại sao bây giờ không chịu ấy. Trên mạng nói đầy hết kia nè, nói là ngày mai đi xử, tại sao bây giờ tòa án làm gì, ăn tiền hay gì đó, ùa lên không chịu xử hả. Cái rồi có phải là gây áp lực cho bên điều tra không các anh chị đó. Mà là bên điều tra họ cần phải
làm những cái thông báo họ mới làm đúng theo quy định pháp luật, mà họ đâu làm sai đâu. Phải lập tới 3 yếu tố, các cái yếu tố tương tự đó. Thì đó là rõ ràng vô tình mình làm cho gây áp lực cho bên điều tra, và như thế thì khiến họ có thể sau quá trình điều tra nó sẽ dẫn đến sai sót, vì họ kêu đã đáp ứng trả lời nhanh gì đó. Đó thì cái đó mình không biết nữa Mimi ơi. Thế cho nên mình rất là khuyên các anh chị, nếu không đúng cái gì mà quyết định đến một vấn đề nào đó mà liên quan đến vấn đề mà ảnh hưởng đến cái quá trình một vấn đề, hoặc là ảnh hưởng đến cái người khác, thì phải cẩn thận suy xét để mà ra nha các anh chị. Giờ thấy trên mạng là ùa cho nói ngày mai để xét xử đó. Nếu mà không tin các anh chị có thể lên gõ lên coi cái vụ mà quấy rối ngày mai này là hầu như đa số những anh chị nào mà nói ủng hộ Tỉnh Thất Bồng Lai, nhất là anh chị nước ngoài, thì nói là ngày mai tòa án xét xử nha các anh chị. Cái đó vui lắm đó, cho thấy là rõ ràng những gì mà họ nói nó là một cái không có căn cứ, thực sự không có căn cứ. Mình lên mình nói mình nghe cái thấy vậy là không xong rồi. Mấy anh chị đó là những anh chị mà nói mà không có căn cứ, nguy hiểm lắm. Nói mà không có bằng chứng, bây giờ nó bất cứ gì cũng phải có chứng cứ các anh chị ha. Còn không có chứng cứ không được đâu ha. Còn không tin thì các anh chị có thể kiểm chứng là Phát Huy nói. Phát Huy dựa trên thứ nhất là những cái gì mà Phát Huy biết, những người bạn của Phát Huy nói, và đương nhiên cái mà chứng cứ mà cơ bản nhất mà anh chị có thể tìm kiếm đó là các anh chị lên kênh luật sư Quốc Vũ. Về vấn đề anh đọc rất rõ vấn đề là thế nào một quy trình để mà từ cái khâu mà ra quyết định điều tra khởi tố, từ công an bắt tạm giam bao nhiêu tháng đó để điều tra, xong rồi kết luận điều tra, rồi qua viện kiểm soát, rồi từ viện kiểm soát có quyết định là mở phiên tòa hay không mở phiên tòa. Đó liên quan tới luật hình sự các anh chị nha. Còn luật dân sự thì các anh chị nó là khác hoàn toàn. Cái này nó kiện thì ví dụ như anh kiện nội đơn lên tòa án đó, thì nhờ luật sư tố tụng thì phiên tòa sẽ xem xét coi thử là mở phiên tòa đứng ra để coi thử là vấn đề mà các anh chị kiện nó có hợp lý hay không. Nếu mà phiên tòa không đóng phí xử bên A bên B gì đó thì mức là chịu phí như thế nào, thì cái đó đứng giữa hai gọi là dân sự, thì có tòa án và đương sự là người khởi kiện và bị đơn. Còn mà liên quan tới hình sự thì nó có cả viện kiểm soát, nó có cả viện kiểm soát trong đó nữa các anh chị thì nên nhớ phải phân biệt. Và đương nhiên cái vụ này là không có phải chuyện bình thường, mà nói như vậy là gọi là sai thông tin sự thật đó các anh chị ha. Rồi thì Phát Huy thấy vậy cho nên là Phát Huy muốn chia sẻ đến các anh chị, để những anh chị làm YouTuber, nhất là anh chị những người mà làm truyền thông đó, cái vấn đề này mình chỉ sẽ ở đây là ý mình muốn là các anh chị làm truyền thông đó phải hiểu cái gì mà cần đưa tin, cái gì là cần phải kiểm soát, cái gì cần có chứng cứ rồi mình mới quyết định đưa. Thì cái đó là cái gọi là quyền và nghĩa vụ của mình các anh chị. Nghĩa vụ của một người làm YouTuber nếu mà chuyên về làm vấn đề thông tin đưa trên tràn lan mà không có căn cứ, không có gì hết, nói mình được biết rồi mình phán không thôi các anh chị, thì mà nó thiếu, mà liên quan đến vấn đề pháp luật, nó thiếu căn cứ, thì đương nhiên cái việc đó nó sẽ tạo sự bất lợi cho mình rất nhiều ha. Phát Huy muốn chia sẻ vậy ha các anh chị. Còn các anh chị nào mà muốn biết rõ thêm thì cứ tìm hiểu về pháp luật quy trình tố tụng của một cái luật dân sự, luật hình sự các anh chị, và luật sửa đổi vào năm 2015 nó sẽ là rõ ràng nhất cho các anh chị. Chứ còn mà nếu không thì các anh chị sẽ bị vướng rất là nhiều thứ, thông tin nó tràn lan. Nội mà mình nói thật, cho mình search một cái kết quả chẳng hạn như là ngày xét xử vụ gì, cái từ quên mất tên, là mình gõ cái từ khó là xét xử vụ 50 người thường là ở trên mạng là đợi 50 người các anh chị,
Nếu một người quậy phá tỉnh thất bồng lai, hãy để ý coi. Đó, là bảo đảm luôn, ra là toàn là mấy ông, toàn là nghe nói không à. Đó, chứ không có bất cứ một cái căn cứ nào hết. Hay là một nguồn tin đáng tin cậy, cũng không đưa ra được nguồn tin đáng tin cậy các anh chị. Cho nên nó rất nguy hiểm, nó rất nguy hiểm nha. Mình đưa như vậy là người ta xem á, thì chỉ có những anh chị nào mà cùng ý á, thì bay vô là comment là sướng tay luôn, chứ còn ngồi ra nó không có mang lại cái giá trị cho người xem các anh chị ha. Thì Pháp Huy chia sẻ để cho các anh chị biết như thế nào là một cái luật, khi mà tòa án quyết định xét xử về luật, về vấn đề liên quan tới một vụ là gọi là vụ hình sự nha các anh chị. Không dưới 3 tháng đâu. Tại vì ít nhất mà cái vụ mà rất ít nghiêm trọng á, là từ 2 tháng, ít nhất là thời gian tạm giam để mà xử là 2 tháng. 2 tháng nha các anh chị. Và từ thời điểm mà sau khi mà tạm giữ rồi đó, thì mới đến cái đơn đó từ công an, họ điều tra xong họ mới chuyển qua viện kiểm soát. Viện kiểm soát mới khoảng có 7 ngày, nếu mà vụ ít quan trọng thì họ có 7 ngày họ đợi họ xem xét qua thử là cái việc này nó có phải cần truy tố hay không, hay là ra quyết định là không truy tố. Thì viện kiểm soát tầm 7 ngày các anh chị. Xong rồi từ đó viện kiểm soát mới, nếu có quyết định thì mới qua tới tòa án. Và đương nhiên tòa án sẽ sắp xếp lịch, chứ không phải là quyết định nó có xong cái dự có cái là ngày mai này tòa án sẽ xét được không các anh chị. Đâu phải vì nó có tòa án ở chỗ nào, gọi là tòa án cung cấp. Tòa án cung cấp luôn nha các anh chị. Tòa án thành, ví dụ như vụ việc này xảy ra ở huyện thì công an huyện sẽ làm việc, đúng không? Rồi tới là viện kiểm soát huyện, rồi tới tòa án huyện ở cấp độ đó, rồi mới tới từ đó. Cho nên là những cái vụ mà vụ tòa án trống thì lúc đó mới xếp ngày xét xử. Còn không phải là muốn xét là xét xử đâu các anh chị ha. Không phải là cái vụ này là xong cái là đưa qua tòa án là ngày mai xét được của chắc. Cho nên cái thời gian ít nhất của một vụ án hình sự á, ít nhất phải 3 tháng đó. Ngày nào ngó nghét đâu chừng 3 tháng đó. Thì mới đây mà chưa gì hết, mà chưa có công bố là có cần bắt tạm giam hay không, phải có một cái lệnh các anh chị, phải có một cái lệnh của từ phía công an là cái này là cần bắt tạm giam, điều tra hay không tạm giam, hay là cái đối tượng là có gì đó, nói chung là có được miễn, gọi là chỉ gọi là gì, không được đi nơi cư trú, ra quyết định là không được đi ra khỏi cư trú nếu mà cái vấn đề này nó không liên quan tới vấn đề mà làm ảnh hưởng xấu đến xã hội, thì họ có thể là miễn cái việc mà họ thôi cái việc mà bắt tạm giam đó, mà họ sẽ có là cấm đi rời khỏi nơi cư trú đó. Thì nó có rất nhiều thứ lắm, các anh chị có thể lên tìm hiểu nha các anh chị ha. Các anh chị có thể lên tìm hiểu về cái luật thế nào mà đến tòa án xử, cho đến khi tòa án xử thì cần thời gian khoảng bao lâu. Mình phải hiểu cái rõ đó, cái chuyện đó các anh chị. Chứ lên mà nói thấy mình lên mình nghe mình thấy trời ơi hết hồn luôn á. Không biết có biết luật hay không mà lên nói gì như chị thánh phán luôn á. Là mình có tin chắc, tin vui rồi ngày mai là tòa án sẽ xét xử các anh chị. Nói thật sự với một cái kiến thức như vậy mà lên nói như vậy là nguy hiểm, và vô tình tạo ra luồng dư luận, là gây ra sự cái gì, gây ra cái sự khó khăn trong điều tra nữa. Tại vì mình là tạo áp lực cho người ta. Mình nói vậy bây giờ sao trên mạng la làng lên, thế rồi mình nói vậy là mình gây áp lực đó ha. Rồi bất công lại tự nhiên dính vô cái chuyện của mình đó, là mệt lắm. Là chuyện đó. Cho nên mình khuyên các anh chị YouTuber nào mà nói các vấn đề mà liên quan tới pháp luật thì phải cẩn trọng, phải hiểu luật để mà nói. Còn không nên đưa ra vớ vả các cái thông tin mà nó không có bằng chứng, nó không mang lại tích cực cho xã hội,
mà gây ra những cái dư luận trái chiều á, thì cái việc mà các anh chị sẽ nhận các cái trách nhiệm đó là khiếp lắm các anh chị, chứ không phải đùa đâu. Không phải muốn làm YouTuber là muốn nói gì đâu nói đâu ha. Nhất là các vấn đề liên quan, các vấn đề mà đã gây xôn xao dư luận trong thời gian này khá lâu đó, mà mình nói như vậy là mình tạo ra cái sự kích thích rất là cao các anh chị ha. Rồi, thương anh. Không có nha. À, Huy ngờ Quang, không biết không có nghe là gì, chứ còn ở trên là thương anh với lại Hoa Nguyễn Thị á, thì lúc nào em cũng nghe mấy câu này dễ thương lắm. Câu nào không biết như robot hay sao á, ngày nào cũng nghe được cái câu này hết các anh chị. Rồi, cảm ơn các anh chị. Không biết là Huy Nguyễn Quang gì đây nè, không có nghe là không có cái gì à? Rồi. Vì vậy thì Bác Huy nói các anh chị nha, là phải biết được là ngày mai là nếu mà theo thông tin đúng sự thật thì ngày mai nay nếu mà có xảy ra thì không có, thì không có, thì không có là không có phải tòa án xét xử các anh chị, lưu ý nha. Không phải tòa án xét xử, mà nếu mà có hay chăng á, thì chỉ là một cái thông báo từ bên công an điều tra thôi đó. Và vấn đề sự việc xảy ra vào hồi ngày tháng 10 năm 2019 vừa qua ha, ở tại Bồng Lai Viên các anh chị, chứ không có ngày mai này không có tòa án nào xét xử đâu. Rồi em cũng trả lời cho cái gì cô Màu nhỉ. Cô Màu ngày hôm qua có nói là nhớ là thứ 13 thứ hai này cập nhật dùng cho cô Màu cái thông tin, nhưng mà bây giờ ngày mai này không phải nha các anh chị ha. Cũng là thông tin trả lời luôn cho cô Màu nếu có cô Màu đang xem ở đây ha. Rồi, xin cảm ơn các anh chị và chúc các anh chị ngủ ngon. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy. Trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào.